trai tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi, 1, 2, 3 vô hết ly. Kiểu dạng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi, 1, 2, 3 vô hết luôn. Kiểu dạng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Ví dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo.
ngày mai, mà coi tương lai hai đứa sau này nè ai bằng ai. Đường quê quanh con xanh ngát kéo nhanh tàu mò, cho về làm dâu chứ đâu cần gì để má giàu to. Ba má anh đã kêu an bay cưới đi tiền tao sẽ lo. Thôi quá tuyệt vời tụi mình là nhất trên đời. Ngày đám cưới đó tôi xin rước dâu đi về quê, pháo hoa đắm đứa người thương. Đâu ai biết đâu duyên tơ hồng lại thầm mắng đông. Hai ba dâu đi khắp thế gian này chơi, em muốn đi đâu anh cũng chiều em tới đó. Ôi bàn tay trước giờ chưa nắm mai, em cũng như tình đầu vì giàu anh thương. Sắp năm nay xuống trời, anh năm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắm đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay. Đến ngày mùng hai có ai đi ngày mà em ngờ đâu anh mang trầu cao qua nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to thì có ra muốn thắm thì nghe sẽ mặn nồng, yêu thương lắm mênh mông chi thì còn chẳng chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau như ta hôm nay nói tình đó, anh thương nhau anh chỉ thương lại nói tình đôi. Anh
nó vui nói chứ cái gì giờ nó đổi mới hết gì dễ cho dễ luôn qua hết. Dạ. Rồi, dạ. Thôi bây giờ tôi nói chú thế này, cái ngày hôm nay là cái lễ y trì, đó là chú qua cho dâu và cho những cái món gì á cứ lọt ra hết trình đây hai họ, nhưng mà giờ tôi nói chú nói phải lọt ra. Rồi thằng Phúc đâu? Lọt sẵn đây rồi kêu cô dâu lên rồi chút tự mày đeo mà làm. Đúng. Đó, nếu mà lọt ra cứ để lên nữa nè. Trình hết đi rồi xong nhà giao lên bên gái rồi. Đàn gái đó. Thì đó nó cũng nói gần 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 đó phải nói cái gì đó. Trời dẫn lối đôi ta hữu duyên hồng trần kiếp này, hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng
dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Chắc phát thiệt tha, có anh và em sớm mong hai đứa
chung một nhà. Nhìn nè nhìn nè, bên cái sông đám cưới thiệt to, đầu pháo du vị hai bên họ chúc nhau rộn ràng. Tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi trao nhau. Em thấy nôn nao, anh ơi anh tính thế nào? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thật bao la từ tình cảm lứa đôi mình, em bỏ lại vùng vinh quen để trốn xa hoa. Người vườn thắm đượm tình giờ gọi em là cô ba, cô ba nón lá ô bà ba, không cần phải lấp lánh thưa cô ba cài lạ hoa. Về miền Tây đất nở phù sa, con nước vẫn xuôi dòng điệu lý bài ca. Ơi hò ơi, mình xây đắp nên duyên tình, mặc kệ bố ồn ào chỉ yên mình cho riêng mình. Mỗi ngày gà gáy tiếng anh đang ngoài bờ đê, việc nhà và bếp núc đến hoàng hôn lại trở về. Anh ơi, ngày phu quy khắp cả sống đều tưng bừng, nguyện trăm năm đầu bạc chứ không có mà lưng chừng. Anh đưa em xuống thăm miền Tây, có cánh đồng xanh, có con trâu còn đang cày cày, có hàng dừa mát trai gái làm chất phát thiệt tha. Có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. Nhìn nè nhìn nè, bên kia sông đám cưới thiệt to, đốt pháo du quy hai bên họ chúc nhau rộn ràng. Tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi trao nhau. Em thấy nôn nao, anh ơi anh tính sao hả? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi hò ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi hò ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ lắm em xanh sao. Mong ước cho đôi mình thâm nghĩa tình đầu bạc răng long. Về làm dâu miền Tây, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi hò ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi hò ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ lắm em xanh sao. Mong ước cho đôi mình thâm nghĩa tình đầu bạc răng long. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ lắm em xanh sao. Xin ai cũng ngắm nhìn, chú rể quá trời đẹp trai, mặc bộ áo vest như con bà hai. Đám cưới vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoai, nhậu tới sáng xong mình đi tan hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha, em theo anh làm dâu.
anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, vậy em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Yeah. Anh ở nơi thành đô, còn em miền quê xa xăm. Thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó. Chỉ có trái tim thật thà yêu anh, em hứa chung tình bằng lòng em. Làm sao dù cho có sang giàu, thế nên anh về anh thưa má ba hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao giờ anh để chẳng dối nửa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tòa thè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Chọn một ngày lành anh sẽ qua anh rước em về và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đinh đang tàu nổ rộn ràng từ đây tiếp xe theo cha. Không có em thì anh đây biết xong làm sao. Dù cho có sang giàu, thế nên anh về anh thưa má ba hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm thằng cu. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu trong một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh rước em về và đáp cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đinh đang tàu nổ rộn ràng từ đây tiếp xe theo cha. Vô là vô là vô, ngày vui mình cùng nâng ly dòng tay phu thế càng chén ru tình. Say là say là say, ngày vui mình cùng say đi để năm sau mình đón bé trai đầu lòng. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Chọn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh rước em về và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Linh đang tàu nổ rộn đại từ đây tiếp ở bên.
chào quý vị và các khán mến, quan viên của Hội Nhà Trai chúng tôi rất vui cùng chương vinh dự chào đón quan viên Hội Nhà Gái cùng tất cả quý vị quan khách đã hiện diện trong buổi lễ tiệc rượu ngày hôm nay để mừng hạnh phúc cho đôi phu thê Hữu Phúc và Tiếp Mai. Đầu tiên sẽ được thay mặt cho hai bên gia đình họ tộc Nhà Trai Nhà Gái cũng như những người thực hiện chương trình, giây phút đầu tiên này huy chương gửi đến hai họ cùng tất cả quý vị quan khách hiện diện trong buổi tiệc rượu sáng nay. Một lời cảm ơn chân thành, một lời chúc sức khỏe, đặc biệt một lời chúc mừng năm mới an khang thịnh vượng và vạn sự như ý. Và như thường lệ cho phiên chương, một lần nữa tôi chuẩn giây phút đầu tiên này gửi đến tất cả quý vị với những lời chân thành cảm ơn sâu sắc nhất. Kính thưa quan viên hay họ, kính thưa tất cả quý vị quan khách kính mến, phải chăng khi những cơn gió mùa xuân mang hơi thở ấm áp của tình yêu thì cũng chính là chúng ta đã và đang cảm nhận một mùa tràn đầy yêu thương, nơi mà đôi lứa được tìm về bên nhau trong một mái ấm gia đình. Và điều này đã được mong đợi, vì thế mà tân hôn chính thức của Hữu Phúc và Tuyết Mai được diễn ra vào ngày hôm nay 30 tháng 12 2022, và được sự yêu thương của hai bên gia đình tộc họ Nhà Trai và Nhà Gái cũng như được sự chấp thuận của chính quyền sở tại đã tác họ cho đôi phu thê được nên duyên hạnh phúc. Và đó cũng là lý do để cho tất cả quý vị qua cách hiện diện cho buổi tiệc rượu sáng nay. Thì riêng từ những giây phút đầu tiên này, trân trọng kính mời hai họ cùng như tất cả quý vị quan khách dành tình cảm của mình đó là một tràng pháo tay thật lớn, thật dài và thật rộng rãi để chúc mừng và chào đón đôi phu thê. Thưa quý vị, chú rể Hữu Phúc và cô dâu Tuyết Mai song hành tiến bước bên nhau tiến về trung tâm lễ đài sân khấu. Quý vị phải chăng giữa đường đời muôn vàn hiểu, có duyên có nợ mới tìm thấy nhau, gặp gỡ nhau và sống vai chung bước bên nhau phải không ạ? À? Và đối với Hữu Phúc và Tiết Mai cũng thế, vì hai chữ duyên nợ. Đôi phu thê chúng ta vừa thắp lên một ánh nến của tình yêu, một tình yêu đã trải qua những ngày tháng và trong chờ đợi đến hôm nay, cả hai chúng ta đã cùng nắm tay nhau đi hết quãng đường đời. Thưa quý vị, song cũng còn một điều rất đổi quan trọng đóng góp cho tình yêu hai người như ngày hôm nay mà Huy Chương không thể nào không nhắc đến, đó chính là song tay phụ mẫu của đôi phu thê, là những người có công sinh thành dưỡng dục cho đôi phu thê nên người hôm nay chứng kiến con mình thành gia lập thất. Bởi thế giây phút đầu tiên và trang trọng này, thân mời phía song tay phụ mẫu của cô dâu và chú rể tiến về sân lễ ra mắt quý quan viên. Đầu tiên về phía họ Nhà Trai, Huy Chương trân trọng giới thiệu và sẽ được trân trọng kính mời tiến về sân lễ ông Văn Thủ Anh và bà Trương Thị Tâm, chính là hai đấng sinh thành của chú rể cũng là hai vị chủ hôn của họ Nhà Trai. Trân trọng kính mời bà tiến về sân khấu, trân trọng giới thiệu và sẽ được trân trọng kính mời tiến về sân lễ về phía họ Nhà Gái. Trân trọng kính mời ông Lê Phước Trang và bà Trần Thị Quanh, chính là hai đấng sinh thành của cô dâu cũng là hai vị chủ hôn của họ Nhà Gái. Và đâu rồi một tràng pháo tay chúc mừng cho phía họ Nhà Gái chúng ta thêm một lần nữa thưa tất cả quý vị. Xin được cảm ơn Nhà Trai và Nhà Gái chúng tôi cũng như đôi phu thê đã xuất hiện trên sân lễ. Giây phút đầu tiên và trang trọng này, đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi Nhà Trai Nhà Gái cùng với đôi phu thê xin được nghiêng mình cúi chào tất cả quý vị các bạn trong buổi tiệc rượu hôm nay. Là một niềm vui nữa dành cho hai bên gia đình chúng tôi, đó là những tràng pháo tay của tất cả quý vị. Cháu Thiết Bình Trường thông báo tới hai họ như tất cả quý vị quan khách rằng mặc dù là buổi lễ tân hôn ngày hôm nay được long trọng tổ chức tại phía thứ gia của họ Nhà Trai chúng tôi, cũng không có bánh cưới, cũng không có rượu champagne, nhưng Nguyên Tư tin chắc rằng một điều với sự hiện diện đông đầy của hai họ cũng như tất cả quý vị quan khách là một lời chúc tốt đẹp dành cho cô dâu và chú rể trong ngày hạnh phúc viên mãn hôm nay. Tôi là ông nội của cô dâu, không có gì hơn để là hồi nãy là cha cô dâu, mẹ cô dâu đưa con của cô dâu về bên chồng, không có lời gửi gắm, bị tôi bức xúc, tôi mới xin lên. Đó giờ ngày đây hôm nay là hai họ, cô dâu, nhưng mà nó ngày hôm nay là nó có đâu có bạn, nhưng mà nó còn nhỏ, quá dại khờ. Đó, dù sao nữa về làm dâu chú Tư thím Tư, con nó còn rất trẻ, ví dụ mà nó có thiếu sót sơ xích cái gì nhờ chú với Thiếp và thằng Phúc chỉ biểu cho cháu tôi lặn cho nó nên người. Nó giờ là ông nội không có gì hơn Tiếng Mai, bởi vì cha con với mẹ con không có gửi gắm bên chồng, thì ông nội nó bút sức, ông nội mới lên tới đây ông nội gửi. Dù sao nữa chú Tư hả? Không, chưa khóc mà, về mới khóc. Đó,
đó là chú Tư, chú Tư với chị Phúc là chồng, chỉ dạy vợ con Chim. Thôi giờ tôi thì ông nội có cô dâu, có bao nhiêu lời gửi gắm lại cho là cha mẹ chồng có cô dâu, sau nữa giờ nể ông ngoại có cô dâu lên phát biểu có gửi gắm gì đó là từ ông ngoại. Thôi tôi cũng ông ngoại của cô dâu, tôi không có gì chút với nọ là trai thằng gái. Con cháu tôi nó cũng dạy tờ thôi, hai cháu cũng chỉ giữ cho nó hạnh phúc bận làm dâu thôi, vậy là ông ngoại cũng có đâu rồi vậy thôi. Nên cầu chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Thương là thương yêu không.
trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dịch giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dịch giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi em ơi, anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là rất gần nhau. Thông gia cho ta gần nhau, bao dứt giả cũng luôn có nhau. Thầy bối phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau dù cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dịch giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian.
Mong cao sang chỉ mong ngày kết duyên cao trọng, mong cho mai sau ta luôn bên nhau nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông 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 ngóng đến ngày em về làm dâu má anh.
em sẽ theo anh nhiều, nhiều làm dâu miền Tây. Ba em khoái anh rồi, em không nói anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau vượt hết bao muôn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Cưới hồng, chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò, đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mừng tháng băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, vì làm dâu miền Tây quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, vì làm dâu miền Tây mà em quay anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm. Thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây mà em khoái anh rồi em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao muôn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói